Căng Đan Phùng Thiệu Phong đến đón Triệu Lệ Dính cùng đi ăn tối. Dư luận dậy sóng một buổi tối cuối tuần tại Bắc Kinh, phố xá vốn tấp nập người qua lại. Nhưng không ai ngờ rằng con đường nhỏ dẫn đến một nhà hàng phong cách Âu lại trở thành tâm điểm của toàn bộ truyền thông Hoa ngữ. Nguyên nhân xuất phát từ một hình ảnh duy nhất. Phùng Thiệu Phong xuất hiện cùng xe riêng, dừng lại trước cửa nhà hàng và chờ Triệu Lệ Dính bước xuống. Khoảnh khắc ấy nhanh chóng lọt vào ống kính của các cặp agency. Trong ánh đèn flashy chớp liên tục, Triệu Lệ Dính diện một chiếc váy trắng đơn giản, khoác áo trên cốt màu kem, mái tóc bung nhẹ tự nhiên. Phùng Thiệu Phong thì chọn áo sơ mi xanh thẫm, khoác thêm áo khoác dài, dáng vẻ vừa lịch lãm vừa giản dị. Điều khiến khán giả chú ý không phải là trang phục, mà chính là ánh mắt anh dõi theo cô khi cô bước xuống xe. Đó không phải ánh mắt xã giao, càng không phải ánh mắt dành cho một người đồng nghiệp bình thường, mà là ánh mắt chan chứa sự quan tâm, giống như từng chi tiết nhỏ bé của Triệu Lệ Dính đều khiến anh lo lắng. Sau đó, cả hai cùng bước vào nhà hàng, không cần nắm tay, không có cử chỉ thân mật thái quá, nhưng chỉ cần một cái gật đầu nhẹ, một nụ cười nhỏ, cũng đủ để cặp agency thổi bùng xì căng đan mới. Chỉ vài phút sau khi hình ảnh đầu tiên bị tung lên Weibo, từ khóa Phùng Thiệu Phong đón Triệu Lệ Dính đi ăn tối đã leo thẳng lên hot search. Các bình luận xuất hiện dồn dập, chia thành nhiều luồng quan điểm. Nhóm 1, người ủng hộ tái hợp ôi trời, nhìn ánh mắt anh ấy kìa, rõ ràng vẫn còn yếu lắm, không có lửa làm sao có khói, nếu không thân thiết, sao anh ấy đích thân đến đón. Trời ơi, mong hai người sớm quay lại với nhau đi, vì con trai, vì chính họ nữa. Nhóm 2, người hoài nghi có thể chỉ là bạn bè ăn tối thôi, mọi người đừng thổi phồng, họ từng là vợ chồng. Sau ly hôn vẫn giữ quan hệ bình thường để cùng nuôi con là chuyện dễ hiểu, đừng biến mọi hành động thành xì căng đan, để họ có chút riêng tư. Nhóm 3, người phản đối tôi không muốn họ quay lại, ly hôn chắc chắn có lý do sâu xa, đừng vì một bữa tối mà ảo tưởng. Cả hai đều đã có sự nghiệp ổn định, cứ tập trung cho công việc và nuôi con là đủ rồi. Chỉ trong vòng 24 giờ, bài đăng đầu tiên về xì căng đan này đã vượt hơn 10 triệu lượt đọc. Những đoạn clip pop agency quay cảnh xe hơi, ánh đèn flashy và cả khoảnh khắc Triệu Lệ Dính khẽ cười khi bước vào nhà hàng được chia sẻ chóng mặt trên Douyin, Bilibili và cả những nền tảng quốc tế. Điều khiến dư luận càng tò mò hơn là cả Triệu Lệ Dính và Phùng Thiệu Phong đều giữ im lặng, không có bài đăng phủ nhận, không có lời giải thích, cũng chẳng có hành động xoa dịu truyền thông. Sự im lặng ấy càng khiến xì căng đan trở nên nóng bỏng hơn. Một blogger nổi tiếng viết, đôi khi, im lặng chính là câu trả lời. Nếu thật sự không có gì, họ sẽ nhanh chóng phủ nhận, nhưng càng im lặng, càng chứng tỏ trong lòng họ còn điều gì đó chưa thể nói. Cư dân mạng lập tức phân tích từng chi tiết nhỏ, vì sao Phùng Thiệu Phong phải đích thân đến đón, trong khi Triệu Lệ Dính hoàn toàn có thể đi xe riêng. Vì sao họ chọn nhà hàng kín đáo thay vì nơi công cộng ồn ào? Vì sao ánh mắt anh ấy lại chứa chan đến thế? Và vì sao cô ấy lại mỉm cười? Các tờ báo lớn lập tức vào cuộc, một số bài báo đưa tin theo hướng lãng mạn. Liệu đây có phải tín hiệu tái hợp? Tình cũ không rủ cũng tới. Bữa tối của hai ngôi sao, ánh mắt ấy có giấu được tình yêu. Trong khi đó, một số tờ báo khác thì thận trọng hơn, đừng vội vàng khẳng định. Cả hai đã ly hôn nhiều năm, có thể chỉ là gặp gỡ để bàn chuyện con trai. Giữa ồn ào showbiz, có lẽ điều họ muốn nhất chỉ là một chút bình yên. Nhưng bất kể cách đưa tin nào, xì căng đan ấy vẫn tràn ngập trên mặt báo, trên mạng xã hội, và cả trong những câu chuyện đời thường. Người ta bàn tán ở quán cà phê, ở chợ, thậm chí trong lớp học của các fan trẻ. Điều khán giả không biết là, trong bữa tối hôm ấy, không có rượu vang sang trọng, không có cử chỉ thân mật, chỉ có hai người ngồi đối diện, nói với nhau về một điều giản đơn đến con trai. Con dạo này thích học đàn piano. Đến Triệu Lệ Dính nói, mắt ánh lên niềm vui nhỏ bé. Anh biết, tuần trước thằng bé gọi cho anh, bảo muốn chơi bản nhạc mới cho cả hai nghe. Đến Phùng Thiệu Phong cười nhẹ, nhưng trong đáy mắt lại phảng phất nỗi buồn. Câu chuyện của họ, rốt cuộc, vẫn xoay quanh đứa trẻ. Dù ly hôn, nhưng tình yêu dành cho con vẫn là sợi dây nối họ lại gần nhau hơn. Có lẽ Mama Josie không thể ghi lại khoảnh khắc ấy, nhưng chính giây phút ấy mới là sự thật sau xì căng đan ồn ào. Xì căng đan này kéo dài nhiều ngày, khiến lượng tìm kiếm về cả hai tăng vọt. Fanpage, diễn đàn liên tục mở thảo luận, nếu họ quay lại, liệu có hạnh phúc hơn không? Hay chỉ nên giữ mối quan hệ bạn bè để con trai không thiệt thòi? Đôi khi, quay lại chưa chắc tốt, nhưng ít nhất chúng ta thấy họ vẫn quan tâm đến nhau. Một hạt si tắc thậm chí lo tắp, mang phăng đin tì hế áp. Dưới đó, hàng chục ngàn bình luận rơi nước mắt vì nhớ lại hình ảnh gia đình ba người từng nắm tay nhau trên phố. Xì căng đan này có thể chỉ bắt đầu từ một bữa tối, nhưng đã tạo ra dư chấn lớn hơn cả một sự kiện điện ảnh. Nó không chỉ là chuyện tình cảm riêng tư của hai ngôi sao, mà còn phản ánh khát vọng chung của công chúng, mong chờ một gia đình trọn vẹn, mong chờ một cái kết viên mãn cho câu chuyện đã từng dang dở. Dù sau đó, cả Triệu Lệ Dính và Phùng Thiệu Phong vẫn không lên tiếng, nhưng với khán giả, điều đó không quan trọng là trong lòng mọi người, hình ảnh hai người từng một thời hạnh phúc vẫn sống động và đẹp đẽ. Và có lẽ, chính sự im lặng ấy mới là lời trả lời dịu dàng nhất. Có những mối quan hệ, dù tan vỡ, vẫn còn một sợi dây vô hình nối liền đến, đó chính là tình yêu.
Và trên tất cả là đứa con chung. Si căng đan Phùng Thiệu Phong đón Triệu Lệ Dĩnh đi ăn tối có thể chỉ là một sự kiện thoáng qua trong dòng chảy showbiz, nhưng dư âm của nó thì không hề thoáng qua. Nó khơi gợi cảm xúc, khơi gợi trí tò mò và trên hết khiến khán giả tin rằng tình yêu dù đã đi qua vẫn có thể để lại những tia sáng lấp lánh trong ký ức. Tin tức về việc Phùng Thiệu Phong đến đón Triệu Lệ Dĩnh đi ăn tối tưởng chừng chỉ là một khoảnh khắc đời thường, nhưng lại trở thành tâm điểm gây báo trên các trang mạng xã hội. Nguyên nhân là bởi hai cái tên này không đơn thuần chỉ là những nghệ sĩ, mà còn là hai nhân vật từng có một cuộc hôn nhân đẹp đẽ nhưng đầy tiếc nuối. Chỉ cần một cử chỉ, một hành động, thậm chí là một ánh nhìn giữa họ cũng đủ để khơi gợi hàng ngàn suy đoán. Theo như một số người chứng kiến, hôm đó Phùng Thiệu Phong lái xe đến trước một nhà hàng sang trọng. Ngay sau đó, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong trang phục giản dị nhưng tinh tế, không quá phô trương nhưng vẫn toát lên khí chất thanh tao. Cô bước lên xe, gương mặt dường như mang theo nụ cười nhẹ nhàng. Cảnh tượng ấy đã bị ghi lại và nhanh chóng được chia sẻ với tốc độ chóng mặt trên Weibo. Cư dân mạng lập tức bùng nổ, họ thật sự quay lại rồi sao? Nếu chỉ là bạn bè, tại sao Phùng Thiệu Phong lại tự mình đến đón? Trông họ thật tự nhiên, giống như chưa từng có khoảng cách nào. Buổi tối hôm đó, dù không có hình ảnh rõ ràng trong nhà hàng, nhưng việc cả hai cùng nhau rời đi một lần nữa đã khiến dư luận tin chắc rằng mối quan hệ này không chỉ dừng ở mức bạn bè bình thường. Nhiều blogger còn phân tích chi tiết từ cách Phùng Thiệu Phong mở cửa xe cho Triệu Lệ Dĩnh, đến ánh mắt anh dành cho cô đến tất cả đều mang theo sự trân trọng khó che giấu. Ngay lập tức, truyền thông đã đặt câu hỏi, liệu đây có phải là dấu hiệu của việc tái hợp? Một số tờ báo giải trí cho rằng, nếu thật sự cả hai chỉ có mối quan hệ công việc hoặc xã giao, hoàn toàn có thể hẹn nhau trực tiếp tại nhà hàng. Việc Phùng Thiệu Phong đích thân đến đón, rồi cùng rời đi, rõ ràng có hàm ý đặc biệt. Tuy nhiên, phía quản lý của cả hai đều giữ im lặng, không phủ nhận, cũng chẳng xác nhận, khiến dư luận càng thêm tò mò. Một bên tin rằng cả hai đang thật sự nối lại tình cảm, bởi lẽ sau khi ly hôn, hiếm có cặp đôi nào còn giữ sự gần gũi như vậy. Một bên khác lại cho rằng đây chỉ là sự quan tâm xuất phát từ việc cùng nuôi con. Có thể cả hai chỉ muốn tạo ra một bầu không khí hòa hợp để con trai không cảm thấy thiếu thốn tình cảm gia đình. Dù vậy, phải thừa nhận rằng những hình ảnh về buổi tối hôm đó vẫn đủ sức chạm đến trái tim của rất nhiều người hâm mộ. Câu chuyện lần này không chỉ xoay quanh hai con người từng yêu nhau, mà còn phản ánh một khía cạnh rất đời thường khi tình yêu đã đi qua. Liệu có thể giữ lại sự trân trọng và thấu hiểu? Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bằng cách nào đó đã cho thấy sự trưởng thành trong cách ứng xử. Và chính điều này càng làm cho khán giả mong chờ, hy vọng một cái kết quay về bên nhau sẽ xảy ra.